Chúng ta bắt đầu sang cái bài đầu tiên của cái môn kỹ thuật xung số. Thì ở cái bài đầu tiên này chúng ta sẽ học về cả cái xung. Xung thì tiếng Anh ấy, nó gọi là viết tắt là từ voice. Voice đó là cái từ này. Đây. Nó có nghĩa là xung. Thì một cái xung á nó có những cái thành phần cơ bản thế này. Cái thứ nhất á, là nó có một cái đoạn đầu tiên á, và nó đi lên. Đấy, đi từ thấp lên cao. Người ta gọi nó là cái sườn lên. Khi lên cao rồi thì nó có một cái đoạn nằm ngang. Đấy. Và sau đó, sau cái đoạn nằm ngang này nó có một cái đoạn xuống. Đấy. Như vậy nó có cái hai trạng thái, một trạng thái là ở dưới thấp. Đấy. Và trạng thái thứ hai là ở trên cao. Và nó có hai quá trình là đi từ thấp lên cao và đi từ cao xuống thấp. Thì một cái tín hiệu mà nó có ba cái giai đoạn như này thì nó gọi là một cái xung. Cái xung tiếng Anh nó là pause. Thế thì ở cái đoạn đi lên này nó có một cái độ dốc và nó đặc trưng bởi một cái góc, nó gọi là góc A chẳng hạn đi, mình đặt nó là góc A. Đấy. Thì cái góc này chính là biểu thị cái độ dốc đi lên. Đấy. Và ở cái đoạn xuống nó cũng có một cái độ dốc nhất định, nó gọi là P, độ dốc. Đấy. Thì khi mà ta thay đổi cái độ dốc này, cái góc A này thì ta thấy là cái đoạn đi lên này nó cũng thay đổi. Đấy. Thì ta thay đổi góc A như hiện tại này là 30 độ này. Giờ ta thay nó lên thành 40 độ, 45 độ, 46 độ này. Đó. Thì ta thấy là cái độ dốc nó càng cao lên, càng dốc hơn. Đấy. Và lên này nữa thì nó càng 60 độ á, thì nó càng dốc hơn nữa. Đấy. Và cái tăng nó dốc lên thì nó sẽ càng ngày nó càng dốc. Và trong trường hợp mà mình tăng đến dốc nhất á, dốc nhất chính là cái đường gì? Đường thẳng đứng này này. Đó. Đó. Tạo một cái dạng xung này. Đấy. Đây là trường hợp dốc nhất này. Đúng không? Dốc nhất. Dốc 90 độ luôn, lên thẳng đứng luôn, đúng không? Đó. Còn cái độ dốc mà càng nhỏ á, thì nó càng thoải, cái đường lên nó càng thoải. Đấy. Như vậy là cái đoạn lên này nó cũng được quyết định bởi cái độ dốc này. Và trong trường hợp mà dốc nhất á, thì nó chính là cái xung thẳng đứng. Đấy. Còn cái đoạn này nằm ngang này á, cái đoạn nằm ngang trên này thì nó gọi là độ vọng của xung. Đó, độ vọng của xung. Và độ vọng này cũng thay đổi được, không? Đây, ta thay đổi độ vọng nữa. Đó. Thì nó sẽ thay đổi. Tiếp theo nữa là cái độ dốc của cái đường đi xuống góc B á, thì ta hiện tại nó là 30 độ này. Đây. Giờ ta thay đổi nó lên. Đó, tăng độ nó lên. Đấy. Thì nó sẽ càng dốc hơn. Và dốc nhất của nó là gì? Là một cái xung thẳng đứng. Đó. Thì đây là một cái xung này được gọi là một xung cơ bản nhé. Tất cả các dạng xung chung nó đều có một cái phần đi lên, một phần nằm ngang và một phần đi xuống. Đó. Phần đi nằm ngang thì quyết định bởi cái độ vọng của nó, phần đi lên là quyết định bởi cái độ dốc của nó, và phần đi xuống quyết định bởi cái độ dốc đi xuống. Đó. Thì đây là ba cái thành phần của một xung. Ngoài ra còn có một cái đặc tính nữa của một cái xung, nó gọi là độ cao. Độ cao chỉ là cái khoảng cách từ cái đời dưới thấp lên cao này, thì cái khoảng cách thẳng đứng lên này là bao nhiêu này. Đấy, từ cái điểm xuống điểm này này. Đó. Đây là khoảng cách giữa hai cái mức thấp và mức cao á, của xung á. Xung có hai mức nhé, mức thấp và mức cao. Như vậy thì cái khoảng cách nó chính là cái độ cao của xung. Đấy. Đây, ví dụ này ta sẽ làm được độ cao nó tăng lên này. Nó tăng lên. Đấy. Đấy, nhưng mà cái này thì nó sẽ độ cao nó sẽ thấp xuống này. Đó. Yeah. Đấy. Vậy một cái xung của nó được quyết định bởi cái độ vọng. Độ vọng thì thường nó nói là cái đoạn nằm ngang này, và cái đoạn sườn lên là đoạn này này, sườn xuống, và một cái phần nữa là độ cao, tức là cái khoảng cách giữa hai mức thấp và mức cao của nó.
Thế đây là cái dạng xung điển hình, xung cơ bản tổng quát của nó. Thế còn những cái biến thể của nó như thế nào? Biến thể đầu tiên là cái độ rộng này này, nó không có. Cái độ rộng này nó không có thì nó sẽ như thế nào? Nó sẽ đi về trạng thái gì? Một cái xung như này, xung mà không có cái độ rộng ở trên này. Xung như thế này á thì nó gọi là gì nhỉ? Là một cái xung tam giác. Người ta thấy nó có cái hình tam giác, nó chỉ có cái phần đi lên thôi và phần đi xuống thôi. Đó, nó có độ dốc đi lên và độ dốc đi xuống, bởi vì độ rộng nó bằng không. Đấy. Và khi đấy thì tam giác này có hai cái biến thể. Ví dụ ở tam giác này đi, tam giác này là đều này, tam giác cân chứ, cân. Đấy. Nhưng nếu mà thế này thì ta thấy là cái tam giác mà cái độ dốc lên đó, thì nó rất là dốc, mà đi xuống thì thoải. Tiếp tục dốc lên nó rất là dốc, và dốc đường lên nó dốc mạnh nhất là gì? Là một cái đường thẳng đứng. Như vậy là từ tam giác cân nó chuyển thành tam giác vuông này, vuông. Và cái đầu cái đường đi xuống, cái đoạn đi xuống á, thì nó cũng có thể đi thay đổi được cái độ dốc, đúng không? Và nó tạo ra tam giác vuông, tam giác cân, nhưng mà cái đoạn đầu nó lên từ từ này, sau nó xuống thẳng, đúng không? Như vậy đoạn lên nó rất là chậm, nhưng mà xuống thì lại rất là nhanh, xuống 90 độ mà, xuống thẳng đứng xuống. Đó. Còn cái trường hợp này á thì đi lên thẳng đứng, nhưng đi xuống thì lại xuống chậm. Trường hợp thứ hai nữa là cái độ rộng nó có độ rộng cái này. Đấy. Nhưng mà cái gì? Cái xung của ta, cái độ dốc lên này, nó dốc thẳng lên này, thì ta sẽ được một cái hình nó gọi là hình thang vuông. Đấy. Cho nó lên thẳng cho nó có cái đoạn nằm ngang cho đi xuống. Đấy. Nhưng đường đi xuống này nó mà xuống thẳng đi như thế này thì ta được một loại xung nữa, nó gọi là xung vuông. Đấy, square box. Đấy. Xung vuông. Và xung vuông này á, hiện tại nó còn có một cái độ rộng, đúng không? Độ rộng. Còn bây giờ để cho cái xung này nó điều chỉnh cái độ rộng xuống, nó nhỏ lại. Đó. Đúng không? Thì nó thành một xung vuông mà nó có xíu này lên thẳng ở xuống luôn, nó là xung kim như cái kim vậy đó, nhiều xíu vậy đó. Như một cái đường thẳng đứng lên, nó không có cái độ rộng, nó chỉ có được như một cái kim ấy, xung kim. Cái này để này là xung vuông. Ta đường thẳng đứng lên là vuông góc, đi xuống vuông góc, gọi là xung vuông. Thì bây giờ một cái biến thể nữa của cái loại xung này là cái phần này nó không lên thẳng đứng, nó không lên theo cái đường thẳng này đều này, mà nó lên theo một cái đường cong. Cái đường cong ví dụ như này, nó cong này lên. Đấy, nó cong này, sau này cũng cong. Giờ giả sử cong ở trước thôi, thì thấy phía trước này nó cong lên này, sau nó lại xuống theo đường thẳng. Và một cái hình xung nó hơi khác đi rồi, này nó không có tên gọi. Cái xung này nữa thì ta thấy đi lên nó cũng cong lên này, nó lên theo một cái đường như là đường parabol vậy đó. Xuống cũng vậy. Và có một đoạn nằm ngang ở trên này. Xung này nó gọi là xung lưới cày. Đấy, xung nhọn thế nào? Cái này nó sẽ thấy này, thu cái độ rộng nó nhỏ lại thì nó thấy như một cái mũi nhọn lên đây này. Cái xung này nó gọi là xung nhọn. Còn cái đường lên nó này không phải cong theo kiểu này, mà này cong vòng lên trên này cong vòng lên trên này, nó có cái dạng thế này nó hơi ngược. Thì đây có một loại xung đó. Đấy, và ta có thể điều chỉnh cái độ đó. Thế là cái xung này nó kết hợp giữa gì? Cái đường lên là dạng sin, nhưng đường xuống là gì? Dạng xung nhọn, dạng lưỡi cày á. Đó. Đây cũng là một kiểu xung. Đó. Cái này cũng là một biến thể của nó, thấy không? Đấy, biến thể của nó. Khi mà ta đưa cái độ rộng nó gì về không? Đó. Cái này là nó có một cái đoạn độ rộng, còn nếu mình giảm nó về không là ra cái này. Đó. Rồi bây giờ cái đường xuống á
nó là hình sin, mà đường lên thì nó là hình dưới cày cơ. Như vậy là đường lên nó phải là thế này này, nhưng mà đường xuống nó là hình sin. Đó, thì ta lại ra một cái xung khác, đúng không? Đó. Và lại ta giảm thì nó ra hình này, đúng không? Thấy có rất là nhiều cái hình khác nhau. Bây giờ trong trường hợp mà đường lên sin xuống sin, nhưng cái đoạn này giữa này nó không có, nó có thế này là cái độ rộng của nó này. Đó. Nhưng mà nó không có này thì nó tạo ra một cái xung, nó gọi là xung hình sin. Và nhớ là tất cả những cái này đều thay đổi được độ cao được nhé. Đấy, độ cao được. Đấy. Đấy. Tạo những cái biến thể khác nhau, đúng không? Đấy. Rồi. Vậy là chúng ta đã khảo sát được cả cái dạng xung. Dạng xung cơ bản nó là gì? Là cái xung như thế này. Đó. Nó có độ dốc lên, độ dốc xuống, độ nằm ngang, và có độ cao của nó. Nhưng khi ta thay đổi cả cái đường, cái phương thức đi lên, phương thức đi xuống, về cái độ thời gian nó tồn tại ở cái mức cao, vân vân, thì ta thấy là nó tạo ra những cái dạng xung rất là khác nhau, và nó tạo ra những tên gọi như là xung tam giác này, xung hình thang này, xung hình sin này, xung lưới cày này. Đấy. Xung kết hợp giữa hình sin và lưới cày, vân. Bây giờ ta sang cái đặc tĩnh của xung. Thì ở đây ta là một cái xung này, xung này là xung lưới cày đi. Đây, cái đầu vào nó là gì? Dạng cái này này. Và đầu lên á, nó đi theo cái đường này, đường cong này. Đầu xuống đi theo đường cong này. Thế cái phần cong lên phía trước này á, đấy, phần trước này của một cái xung á, thì nó gọi là rise time. Rise time là rise là đi lên á, time là thời gian á, đây là thời gian mà cái xung nó đi lên, đi từ mức thấp lên mức cao. Và cái phần đi xuống thì nó gọi là force time. For là nó rơi xuống á, force time. Còn cái đường nằm ngang á, nó gọi là width, là cái độ rộng, width. Đấy. Thì độ rộng là mức đỉnh, nó gọi là top width. Đấy. Và cái phần độ rộng này nó nằm ngang, cho nên nó gọi là flat. Đấy, cho nên nó có thể gọi là flat top width. Đấy, nó có một cái tên gọi như vậy. Và cái này là một cái cách gọi thôi nhé, nó có nhiều cách gọi khác. Còn cái trục này trục nằm ngang ở dưới cùng này, dài, nó gọi là trục thời gian. Trục này trục đi lên này, trục thẳng đứng á, nó gọi là cái trục độ cao của xung, hay là còn gọi là biên độ. Đấy, thường nó thể hiện cái cường độ của cái dòng điện, cho nên là nó gọi là biên độ, hay cường độ. Thì cái từ tiếng Anh của nó là amplitude. Amplitude là đây, amplitude này. Đấy, là cái biên độ hay là cái cường độ của cái xung này. Đấy. Tên nó gọi là Bosch amplitude. Đấy. Thì ta thay đổi cường độ bằng cách này này. Đấy, cường độ nó tăng cao này, cường độ nó giảm thấp này. Đấy. Thì cái này nó gọi là gì? Amplitude ở đây này. Đấy. Sang một cái người ta trở lại cái dạng xung này đi, đúng không? Đấy. Thì đây là một cái dạng khác của xung, ta thấy nó hơi khác trên này một chút. Đấy. Nếu ta để điều chỉnh thế này thì ta thấy nó rộng này. Đó, tăng cái này lên tí, tăng này lên tí. Đấy, thì ta sẽ thấy rộng này, rộng cái xung của ta này. Thì cái đoạn lên đây, nó lên nhanh, khá nhanh, thì nó gọi là rise time. Rise time mà nó tính bắt đầu từ cái điểm mà 10% cho đến 90 hoặc 80, 90% vậy. Thì cái khoảng thời gian nó gọi là rise time. Thì cũng tương tự, ban đầu từ khoảng 80-90% á, đổ xuống đến 12% á, thì nó gọi là force time. Còn ở phía dưới 2% và trên 8% á, thì nó gọi là mức thấp và mức cao, mức thấp của xung và mức cao của xung. Đấy. Thế là cái phần rise time nó không tính từ cái điểm đáy lên đỉnh, mà nó tính khoảng cỡ 20% cho đến khoảng 80% hoặc 90%, tùy cách tính. Và nó gọi là gì? Cũng gọi rise time hoặc force time.
Còn cái phần đi ngang này thì nó tính ở cái điểm giữa trung bình á. Có thể có người ta tính ở trên cùng này này. Đấy. Nhưng có số tính ở trung bình ở giữa. Thì nó là port width. Port width. Đấy, nó là cái phần cái xung, cái độ rộng của cái xung á. Thế thì cái phần này là phần trên của xung này, phần trên cao của xung. Thì cái xung là còn có cái phần ở phía dưới nữa. Đấy, có phần nằm ở trên cao này, còn có phần nằm ở dưới thấp nữa. Cái phần dưới thấp này gọi là phần nghỉ của xung, phần này là phần on của xung. Đấy, như vậy time on và time off này. Đấy, tức là thời gian xung on á, xung là ở mức cao và thời gian xung ở mức thấp. Và từ cái mức thấp đến mức cao nó có một cái đoạn nó cũng không phải là lên thẳng mà nó hơi nhiên, nó là nhấp nhô lên chút, nó gọi là V-shoot. Đấy, V-shoot là cái đoạn nhấp nhô này, góc này. Đấy. Thì khi lên đó, thì nó lại không hẳn là nó lên đúng cái điểm mức cao nó nằm yên, mà nó là còn vọt lên cao hơn nữa. Mình cần đến 100%, nó lên 110%, nó cao hơn chút. Cao hơn chút này người ta gọi là overshoot là cái phần vượt cao hơn chút này. Vượt cao ở nó đây xuống lại, nó xuống là không xuống đúng trăm mà nó xuống chút, nó xuống thấp hơn tí, nó nhấp nhô lên chút. Đấy, cái đoạn này nó có cái gì nhấp nhô. Đấy, nó gọi là cái phần nhấp nhô này, nó dao động này, nó gọi là vinh in. Đấy, vinh in. Đấy, nhấp nhô dao động ở cái đoạn lên. Thế thì một cái xung nó gồm hai phần á, một cái phần on này và cái phần xuống cho nó lặp lại. Về đây on xuống lặp lại như vậy. Thì cái thời gian bắt đầu mà tính từ on đến off á, cả cái on và off tạo thành một cái chu kỳ. Sau đó lặp lại chu kỳ đó. Các chu kỳ nó lặp lại bao gồm một cái phần on này, phần off của xung. Thì cái này nó gọi là một cái period là một cái chu kỳ nhé, ký hiệu ở chữ T. Đấy. Thế thì cái period, cái chu kỳ này nó tính bằng 1/f, f và cái frequency. Đấy. Nếu mà hình sin thì nó sẽ dùng chữ f luôn, frequency luôn. Nhưng mà đối với cái xung á thì nó sẽ gọi là cái tần số lặp lại của xung. Cái này là một xung này. Thì nó gọi tần số lặp lại của xung thì nó là Bosch repetition frequency. Thì nó là chữ P đầu tiên này, chữ V và chữ F. Đấy, nó gọi là 1/P/F. 1 trên cái tần số lặp lại của xung. Thì như ta biết là cái xung nó có hai phần. Một cái xung á, nó có hai phần on và phần off. Thì cái tỷ số giữa cái thời gian on á và cái thời gian off á thì nó gọi là duty. Đấy. Và duty circle á. Đấy. Duty circle là cái tỷ số giữa cái thời gian on này và thời gian off. Và cái chu kỳ của nó. Không thời gian off mà và cái chu kỳ của nó. Đó. Cái duty circle là cái tỷ số giữa cái thời gian on và cái chu kỳ của cái xung. Tức là chia tổng cả on và off. Thời gian on và chia thời gian on cộng off. Port width thì nó bằng chia cho period. Đấy. Thì nó tạo ra một cái duty nhé, duty circle. Thì nếu những cái thời gian on á, mà nó càng lớn á, thì nó làm cho cái duty này nó sẽ tăng lên. Đấy. Và lớn nhất là trong trường hợp duty là 100%, tức là toàn bộ là on hết. Còn trường hợp thứ hai là duty nó 10%, 5% thì cái phần on nó rất là nhỏ. Đấy. Đây là một cái biểu diễn khác của cái, đây là cái phần trên á, là cái xung mà hình vuông, đúng không? Xung hình vuông. Đấy, cái này đi thẳng đứng này. Đấy. Nhưng mà thực tế gì? Đây là xung lý thuyết nhé, xung được vào input Bosch. Đấy. Nhưng mà cái xung thực tế thì bây giờ nó có cái đi lên, nó không bao giờ đạt đến cái đường thẳng đứng này, mà nó có cái đường dốc. Yeah. Đây là một cái thể hiện cho cái xung on và off này. Đấy, Boson. Đấy. Thời gian xung on này nó có những cái độ nhấp nhô này, dao động cái đoạn lên này. Đấy. Và là Bosch này. Đây là cái đoạn là xung off đấy. Đấy. Cái này nó lại không dùng là tần số lặp lại. Bosch repetition frequency đó, mà nó dùng từ interval. Interval là cái từ khoảng cách. Đó, khoảng cách. Yeah. Khoảng thời gian á, khoảng thời gian giữa hai sự kiện ấy. Thì bắt đầu từ xung lên rồi sau lại xung lên tiếp theo, thì khoảng cách giữa hai cái xung lên này nó gọi là interval.
thì nó cũng chính là cái thời gian chung on đó, cộng với chung off thôi. Nhưng mà nó dùng từ interval thì nó thể hiện cái thời gian. Nó chính là một cái chu kỳ đấy. RBI đấy. Chính là cái chu kỳ của chung. Còn nếu mà mình dùng như frequency á thì nó chính là cái tần số của chung. Thì ở cái chung, cái cách tính này thì ta thấy là cái Borg-Waite nó cũng là cái độ vọng của chung á, nó vẫn là đoạn nó tính ở giữa. Thì ở đây nó còn có thêm nữa là nó thêm cái phase. Phase là cái pha. Đấy, cái pha. Đây nó tính từ đây này. Đây. Pha cái gì? Nó có hai cái pha dương và pha âm. Tức là cái pha on và pha off ấy. Đấy, chính xác như vậy. Nó dễ hiểu. Đấy. Và cũng có thêm cái gì? Cái phần biên độ nó này dùng từ pitch. Đấy. Đấy nó tính lên trên này này, trên cao này này. Nó là pitch. Pitch là cái đỉnh của chung. Đấy. Đấy. Còn cái biên độ thì nó lại tính như đây này. Đấy, biên độ nó tính ở cái đoạn nằm ngang này xuống lên đẩy này. Đấy, nó gọi là amplitude này, đây là biên độ này. Đấy. Yeah. Còn đỉnh mà tính trên cao này, phần cao nhất, phần thấp nhất thì nó gọi là peak. Và đây nó còn có tỷ số dưới gì? On off ratio. Đây là một cái chung mà trong trường hợp gì nhỉ? Ở trong trường hợp chung nó biến thể theo cái dạng này thì cái phần on nó thể vai time nó phải định thế này. Đó. Còn cái phần cái độ thời gian tồn tại của chung bắt đầu tính từ khoảng 9% đến 100%. Và thời gian chuộng tính từ đây, chuộng đến khoảng 5%. T4. Thì nó có nhiều cái cách tính. Thì đây đỉnh thì nó vẫn gọi là trên này peak. Thì một cái xung đã thấy về đây nó có cái lên này, xuống này, ngang này, lặp lại này, lặp lại như vậy. Và có cái điện thế ở cái mức V0 này, V1 này, V0 là mức thấp nhé, V1 là mức cao của nó.